Hello anh em, Miguel đã quay trở lại với series giả thiết Shaolin rồi đây. Trong cái video giả thiết Plants and Zombies lần trước thì sau khi vận dụng hết được cả trình chém gió thông đạo 7 thì tôi cũng chỉ chém được cốt truyện tới vậy thôi. Nhưng mà hôm nay tôi lại hứng lên muốn viết tiếp về cái con game này nên phải vắt óc nghĩ xem có một cái viễn cảnh Shaolin nào có thể chém gió tiếp cho anh em hay không. Nhận thấy tình hình Covid-19 vẫn còn đang hoành hành khắp nơi trên thế giới nên tôi chợt nghĩ là nếu cái đại dịch zombie trong PVZ mà có thể xảy ra ngoài đời thì làm sao nhỉ? Rồi nếu phải chống lại mấy con zombie ấy ngoài đời thì phải dùng loại cây nào? Và đó cũng là chủ đề của video ngày hôm nay. Giả thiết phiên bản đời thực của Plants and Zombies và cách sinh tồn bằng những loại cây trong game. Giờ thì ngồi ngay ngắn và đội mũ bảo hiểm cho chắc để chuẩn bị cho những pha bo cua cực gắt đến từ mi game nha. Let's go! Lưu ý, khoảng 80% những điều sắp tới đây là điều mình chém gió theo logic vặn vẹo của cái đứa viết nên video này. Coi cho vui, không vui thì đợi khi nào vui thì coi nha. Đầu tiên, trước khi có một đại dịch toàn cầu thì chúng ta sẽ cần một nơi để làm nơi bùng dịch đã. Như mình đã nói từ trong video giả thiết PVZ hôm trước, nếu nhìn kỹ vào những cái ô để mua cây, anh em sẽ thấy dòng chữ Bloom and Doom Seedcore. Rồi những con zombie trong chế độ iZombie cũng có dòng chữ này luôn. Thế nên những cái cây và lũ zombie đều có chung một nguồn gốc, đó là công ty hạt giống Doom and Bloom. Vậy nếu có thật ngoài đời thì công ty hạt giống Doom and Bloom sẽ nằm ở đâu? Theo như thống kê vào tháng 7 năm 2020 của Investopedia thì quốc gia có sản lượng nông nghiệp lớn nhất thế giới là Trung Quốc. Thế nên công ty hạt giống Doom and Bloom sẽ là một công ty đa quốc gia, có trụ sở ở khắp nơi trên thế giới. Cụ thể ở đây là một chi nhánh ở Trung Quốc, một nơi có nền nông nghiệp lớn nhất thế giới. Công ty Doom and Bloom trong giả thiết của tôi là một tập đoàn khổng lồ nắm trong tay gần như toàn bộ nền nông nghiệp thế giới. Hầu hết các loại lương thực mà chúng ta ăn đều được trồng từ hạt giống của công ty này. Đây sẽ là một tập đoàn umbrella thứ hai chi phối cả thế giới. Và dĩ nhiên một tập đoàn lớn như thế sẽ không chỉ đầu tư vào mỗi mảng nông nghiệp mà người ta sẽ còn mở rộng ra đủ các thứ khác nữa, trong đó có vũ khí sinh học. Tại chi nhánh ở Trung Quốc, công ty Doom and Bloom bắt đầu phát triển ra một loại hóa chất mà khi tiếp xúc với những loại hạt giống, chúng sẽ đột biến thành những cái cây có khả năng tư duy và được trang bị vũ khí cực kỳ nguy hiểm. Tuy nhiên loại hóa chất này đã bị rò rỉ, rất có thể là theo nguồn nước thải ra bên ngoài. Và nó từ các con sông suối bắt đầu lan đến các khu vực trồng trọt và lần đầu tiên tiếp xúc với con người, chắc là một miền quê nào đó. Sau hàng chục năm ăn các loại cây được trồng từ các loại hạt giống của công ty Doom and Bloom, cơ thể của những người dân ở đây đã tích tụ rất nhiều loại tạp chất. Và khi tiếp xúc với các loại hóa chất này qua đường nước sinh hoạt, chúng ta có những ca nhiễm bệnh đầu tiên. Triệu chứng của loại bệnh này là nạn nhân sẽ dần trở nên vô tri vô giác với cơn thèm ăn lên đến đỉnh điểm. Và người bệnh sẽ bị thôi thúc bởi mùi vị của não người. Từ một ca nhiễm bệnh lẻ tẻ ở một ngôi làng hẻo lánh, bệnh dịch zombie bắt đầu lan tràn khắp huyện, khắp tỉnh. Và cách xử lý của chính quyền Trung Quốc với căn bệnh này cũng sẽ không khác gì cách họ xử lý với Covid-19 ở ngoài đời. Đó là giấu dịch. Mọi thông tin về dịch bệnh sẽ bị kiểm soát hết. Ai mà tung tin là xác định xuân này con không về. Nhưng mà cái kim trong bọc thì lâu ngày cũng lòi ra. Trung Quốc thì nổi tiếng với những đường dây mua bán nội tạng người, buôn người các kiểu. Và đây cũng là cách mà dịch zombie lan đến các nước Mỹ và nhiều nơi khác trên thế giới. Những ca mắc đầu tiên bắt đầu xuất hiện ở Mỹ và cũng giống y như cách mà mấy ông Mỹ xử lý Covid. Họ xem nhẹ mức độ nghiêm trọng của dịch bệnh này. Ai cũng ỷ coi đây là dịch bệnh bình thường mà thôi. Tới khẩu trang để ngăn ngừa virus Covid mà dân Mỹ còn không chịu mang thì cứ xác định là có dịch zombie thì họ cũng chẳng quan tâm đâu. Như anh em thấy trong zombie rồi đấy ạ. Lũ zombie di chuyển thành bầy và rất là lì đòn. Phải bắn bay đầu thì mấy con zombie mới chịu chết. Thế nên với sự thiếu chuẩn bị đến từ nước Mỹ và sự thiếu trung thực từ người anh em Trung Quốc, đại dịch đã lan ra khắp thế giới. Bạo động hỗn loạn xảy ra khắp mọi nơi, dân chúng bắt đầu tháo chạy. Nhiều người còn tìm cách vượt biên để chạy trốn khỏi bầy zombie háo đói. Điều này dẫn đến mâu thuẫn giữa các quốc gia và vấn đề người tị nạn. Kiểu như do zombie từ Trung Quốc đã bắt đầu tràn vào Triều Tiên, người dân bắt đầu tháo chạy sang biên giới Hàn Quốc và bộ đội biên phòng Hàn Quốc đã bắt đầu đáp trả bằng cách xả súng vào những người vượt biên trái phép. Rồi bác Kim Jong-un thấy thế tuyên chiến với Hàn Quốc luôn. Có nhiều bom hạt nhân ném qua bên kia hết và zombie chưa kịp làm gì thì cả hai miền Triều Tiên đã tự hủy rồi. Rồi chỉ trong vòng vài tháng, hàng loạt các thành phố lớn trên thế giới bắt đầu thất thủ. Và điều gì đến cũng phải đến. Ca bệnh đầu tiên xuất hiện ở Việt Nam bắt nguồn từ một du khách đáp xuống sân bay.
Tin tức nhanh chóng lan đi khắp mọi nơi, dòng người đổ xô ra khỏi thành phố trước khi chính phủ ban hành lệnh cách ly. Và trong cơn hỗn loạn, anh em bị gia đình bỏ quên trong một tình huống như phim ở nhà một mình. Thế là trong lúc chờ đợi quân đội tới cứu, anh em phải tìm cách sinh tồn trước cơn đại dịch zombie. Giữa lúc nguy cấp, anh em tình cờ phát hiện ra mấy cái cây trong vườn nhà mình bắt đầu sống dậy và tấn công những con zombie. Và trong đầu anh em nảy ra ý tưởng dùng chính những cái cây này để chống lại mấy con zombie. Tuy nhiên trước hơn 100 loại hạt giống, anh em lại chả biết phải chọn loại nào, bởi mỗi loại có một công dụng riêng, nhiều loại thậm chí còn gây nguy hiểm cho chính anh em nữa. Đừng lo, đã có mini-game ở đây. Trong phần tiếp theo, tôi sẽ phân tích một cách thực tế nhất và lựa chọn cho anh em những loại cây hữu dụng nhất để sinh tồn trong đại dịch zombie, đồng thời chỉ ra cho anh em những loại nào nên tránh luôn. Lưu ý là tôi chỉ nói về những loại cây trong PVZ phần 1 và một số loại trong PVZ phần 2 thôi nha. Trong phần 2 thì có mấy cái cây phải bỏ bằng tiền thật luôn, mà tôi thì làm gì có tiền mà đú theo mấy cái cây đó. Đầu tiên thì anh em bỏ cái cây hoa hướng dương đi. Tôi thực sự cũng không hiểu là một cái cây có khả năng tích tụ ánh mặt trời thì làm được gì ở ngoài đời. Cây cỏ sống bằng quang hợp và loại cây nào cũng có khả năng này cả, nên anh em không cần phải lấy cái cây hướng dương này làm gì đâu. Tiếp đến là những loại cây có sát thương vật lý như là cây đậu, cây bắp, cây dưa hấu hoặc là cái su su này. Đây đều là những loại cây hữu dụng sát thương cao. Chúng có thể bắn bay đầu một con zombie, mà lực bắn bay đầu như vậy phải cỡ 7.800 Newton, tương đương một vật thể bay vào đầu với vận tốc là 130 km/h. Diện tích bề mặt càng lớn thì sát thương càng to, tức là cũng vận tốc đó thì trái dưa hấu có đam to hơn hẳn hạt đậu. Nhưng mà anh em lưu ý, dưa hấu khó trồng hơn đậu nha. Chăm không kỹ, vừa mất hạt giống lại chả có cây đâu. Nên trước khi trồng thì hãy cứ thủ sẵn một vài cây đậu cho chắc ăn. Cái cây ăn thịt này thì đừng nên đụng tới nó. Anh em có thấy là nó không hề có cái mắt, nên cái gì ở trước mặt nó cũng ăn hết không? Nó không phân biệt được con mồi, cái gì đụng vào là ăn tất. Một cái cây bạ đâu ăn đấy như thế thì cực kỳ nguy hiểm. Lỡ mà anh em đi đâu ngang qua trước mặt cái cây thì nó nuốt trọn anh em luôn đấy ạ. Đấy là chưa kể tốc độ tiêu hóa quá chậm nên chúng không phù hợp để đối đầu với hàng đàn zombie. Phiên bản ngoài đời của loại cây này là cây bắt ruồi Venus. Sau khi bắt được con mồi, loại cây này sẽ tiết ra một loại enzyme để tiêu hóa, và quá trình này sẽ mất tới vài ngày. Tưởng tượng anh em bị nó ăn và phải chịu cảnh chết dần chết mòn cho khi bị axit tiêu hóa, một cái chết không thể tồi tệ hơn. Thêm vào đó, nếu cần một loại cây cận chiến vừa hữu dụng vừa không bóp tim thì anh em nên chọn cái cây cải thìa này hoặc là cây cần tây, đảm bảo không tốn công sức chăm sóc. Xét về vật lý thì nếu một cú đấm 7.800 Newton là đủ bay đầu, so ra thì một vận động viên boxing chuyên nghiệp đấm chỉ tầm 5.000 mà thôi. Tuy nhiên nếu đó là một cú đá của một võ sĩ Muay Thái thì nó lại lên tới 12.000 Newton. Cơ mà đây là một cú đá quét tầm thấp nên không thể đá bay đầu được luôn. Dù nếu tập luyện, anh em cũng có thể đấm hay đá được bay đầu con zombie, nhưng anh em không thể duy trì được cường độ này lâu được. Vì khi vận động, cơ bắp của anh em sẽ sản sinh ra axit lactic khiến chúng ta bị mỏi cơ. Còn mấy cái cây này có thể đánh mãi mà không biết mệt, nên chuyện gì không làm được cứ để mấy cái cây làm nha. Loại cây tiếp theo anh em cần tránh đó là củ rèn này. Nó có khả năng phát ra sóng âm đủ sức thổi tan xác một con zombie. Vì âm thanh không hề phân biệt bạn hay thù cả, nên khả năng bóp tim của củ rèn này là cực kỳ cao. Để giết một người bằng sóng âm thì âm thanh phải có từ 185 đến 200 decibel. Đầu tiên là màng nhĩ của anh em sẽ bị xé toạc, rồi áp suất không khí sẽ khiến phổi của anh em nổ tung theo nghĩa đen. Nên là tốt nhất đừng đụng tới cái củ rèn này nếu anh em không muốn chết thảm. Tiếp đến là loại cây có sát thương nguyên tố. Chúng ta nói tới loại đầu tiên là nguyên tố lửa nha, bao gồm những loại cây như là trái bom cherry, ớt nẹt lửa, cây đậu lửa, cây ớt Đà Lạt hay là cây nấm nguyên tử. Đầu tiên là tránh xa trái bom cherry ra. Gì mà trồng xuống là nổ liền thì chạy trối sao kịp. Thêm vào đó, đây không phải là một loại bom bình thường. Anh em để ý thì bom cherry nổ, cái con zombie sẽ hóa thành tro bụi. Các loại bom như C4 chẳng hạn không giết anh em bằng cách đốt anh em thành tro, mà anh em sẽ bị sức ép từ vụ nổ thổi tan xác. Mà anh em biết nhiệt độ cần thiết để đốt xương thành tro là bao nhiêu không ạ? Trên dưới 1.500 độ C. Điều này chứng tỏ bom cherry phải là một loại bom lửa, và có một loại bom lửa thực tế ở ngoài đời là bom napalm. Đây là một loại bom mà quân Mỹ từng dùng trong chiến tranh Việt Nam để đốt những cánh rừng có quân kháng chiến của ta lẩn trốn. Napalm khi cháy tỏa ra nhiệt độ rất cao, có thể lên tới 1.000 độ C. Nếu dính phải quả bom này trực diện thì chắc chắn là bị cháy thành tro luôn.
Thế nên nếu cần phải quét sạch một lượng lớn kẻ thù, hãy dùng trái ớt nẹt lửa thay vì trái bom cherry. Sát thương cũng tương tự, nhưng vì cháy theo một đường thẳng nên dễ dàng anh em kiểm soát hơn. Tiếp đến, đừng để khả năng quét sạch toàn bản đồ của cây nấm nguyên tử mà chọn nó nha. Bởi phóng xạ là cực kỳ nguy hiểm, không phải là thứ để chúng ta có thể giỡn chơi được. Tôi có thể lấy ví dụ là trái bom nguyên tử Little Boy trong vụ Hiroshima vào một ngày tươi xanh nào đó rơi thẳng xuống nhà mấy ông. Sự ảnh hưởng của trái bom này có bán kính lên tới tận 20 km. Cho khoảng 400 m trở lại, 90% người dân sẽ chết vì lửa và sự công phá. Mọi thứ sẽ bị quét sạch hoàn toàn. Cho khoảng 500 tới 2,5 km, 70% người dân sẽ chết. Nhà cửa và các công trình sẽ bị phá hủy. Đến khoảng 10 km, các công trình sẽ không bị ảnh hưởng nhưng nó sẽ gây ra vỡ kính. Hàng chục, hàng trăm km gần đó trở thành vùng đất chết. Gió sẽ khuếch tán đám tro bụi phóng xạ ra các tỉnh lân cận. Những cây hoa màu, thực vật, động vật, con người sẽ nhanh chóng bị nhiễm phóng xạ. Phóng xạ hạt nhân khi chui vào cơ thể người sẽ gây nên những căn bệnh quái ác như ung thư tuyến giáp, ung thư phổi. Ngoài ra phóng xạ sẽ còn di chuyển từ đời này qua đời khác, nên là tuyệt đối không được dùng cây nấm nguyên tử nha. Còn cây đậu lửa hay là cây ớt Đà Lạt thì lấy hay không cũng được. Không bắn zombie thì trời lạnh mấy ông mang đi sưởi ấm cũng hay. Nhưng nếu phải chọn thì tôi sẽ lấy gốc cây bị cháy này, vừa sưởi ấm được, vừa soi sáng được nếu bị cúp điện. Và quan trọng nhất là kết hợp được với mấy cây đậu. Tiếp đến là tới các loại cây hệ băng, gồm cây xà lách băng, cây đậu băng, cây dưa hấu băng và cây nấm băng. Cũng tương tự như các loại cây hệ lửa, hãy dùng một loại cây mà anh em có thể kiểm soát được nó. Với tiêu chí này thì ta loại cây nấm băng đầu tiên, bởi vừa trồng xuống là nó đóng băng hết màn hình thì né sao kịp. Nhiệt độ để đông cứng cơ thể ngay lập tức như vậy phải dưới âm 50 độ C. Dù có phải giã đông ngay sau đó, anh em có thể sẽ bị tổn thương vĩnh viễn do bỏng lạnh. Điều này thường xuyên xảy ra với các nhà leo núi hoặc thám hiểm hai cực. Nên là nếu muốn đóng băng mấy con zombie, hãy dùng xà lách băng, bởi vì chỉ khi đạp lên mấy con cây này thì ta mới bị đóng băng mà thôi. Trừ khi anh em có não cá vàng, không nhớ là mình trồng ở đâu, thì cây xà lách băng là một sự lựa chọn hết sức an toàn. Tương tự nếu như muốn cầm chân lũ zombie thì đậu băng và dưa hấu băng là sự lựa chọn hoàn hảo, nhất là để đối phó với con zombie cầu thủ chạy nhanh như cái máy điện. Tiếp đến là chúng ta tới hai loại cây hệ điện, bao gồm hai loại cây là cây bồn bồn và cây đậu điện. Giữa hai loại cây này thì tôi thiên về cây bồn bồn hơn, bởi khả năng đánh làng như tia sét khi trồng nhiều. Khi phóng điện trong khí quyển, tia sét có thể di chuyển tới tốc độ là 36.000 km/giây. Sét đạt tới nhiệt độ là gần 30.000 độ C, gấp 5 lần nhiệt độ bề mặt mặt trời. Một tia sét có điện tế khoảng 300 triệu V, đủ để thắp sáng bóng đèn huỳnh quang công suất 100W trong vòng 1 năm. Nên là lỡ lúc dịch zombie có bị cúp điện thì cứ lấy điện từ mấy cái cây này ra mà xài nha. Nhưng mà cần dùng ổn áp, nếu không là bị cháy cầu rào đấy nhá. Cơ mà cũng nên cẩn thận khi dùng loại cây này, vì cái gì dẫn điện thì bị giật hết. Nên là lũ zombie bị giật thì anh em không cẩn thận cũng có thể bị giật luôn. Đầu tiên khi sét đi xuyên qua cơ thể, tóc và quần áo sẽ bắt lửa, cháy xém. Nếu bạn đang đeo một vật kim loại như là vòng cổ, vật này sẽ dẫn điện và gây ra bỏng da độ 3 trở lên. Các mạch máu sẽ bị vỡ do điện và nhiệt tạo thành sẹo. Những vết sẹo này phân nhánh khắp cơ thể, giống như nhánh của một cây theo đường di chuyển dòng điện qua người. Lượng điện này đi vào cơ thể sẽ làm gián đoạn hoạt động của tim, phổi và hệ thần kinh. Sự gián đoạn nhịp tim có thể nguy cơ dẫn đến ngừng tim. Dòng điện đi vào đầu khả năng sẽ nấu chín não, dẫn đến tổn thương não, nạn nhân hôn mê. Sét đánh vào cũng có thể làm nạn nhân bị tê liệt tạm thời hoặc vĩnh viễn. Riêng ở Việt Nam có thể có tới 2 triệu cú sét đánh xuống đất trong vòng 1 năm. Trong đó hàng chục người bị sét đánh chết. Nên là anh em cẩn thận nha, không đùa với thiên lôi được đâu ạ. Cũng như cây nấm nguyên tử ở trên thì các loại nấm khác nói chung là đừng nên đụng tới, bởi cách thức tấn công của loại nấm này là nhờ hơi độc. Hơi độc này zombie hít còn chết thì nói chi là anh em. Duy nhất là cái cây nấm hút kim loại là thấy có dùng được, vô hiệu hóa ngay lập tức mấy con zombie trâu bò đội xô. Rồi nếu anh em không gần kênh rạch hay là hồ bơi thì không cần quan tâm mấy cái lá bèo hay là cọng rong biển này đâu nha. Tiện thể tránh xa mấy nơi này ra, tranh thủ dự trữ nước, hứng nước mưa rồi ăn chín uống sôi hay sao đó. Các loại quả óc chó có thể là một nguồn thực phẩm khẩn cấp, vừa nhiều vừa bổ dưỡng. Theo các chuyên gia dinh dưỡng thì ăn quả óc chó có thể cải thiện sức khỏe bộ não và ngăn ngừa bệnh tim và ung thư.
Quả ốc chó có chất béo omega 3 cao hơn đáng kể so với bất kỳ loại hạt nào khác. Điều này làm cho chúng trở thành một thực phẩm giàu năng lượng và nhiều calo. Nên nếu không biết nấu cơm thì cứ ăn ốc chó trừ cơm nha. Đảm bảo có lợi cho sức khỏe luôn. Gì chứ đảm bảo sức khỏe giữa đại dịch zombie là cực kỳ quan trọng. Ok, vừa rồi là giả thiết của Mi Game về việc nếu Plant & Zombie xảy ra ngoài đời thực thì sao. Anh em có thấy hợp lý không nào? Nói chung đây là video nhằm nâng cao nhận thức của anh em về đại dịch hơn, nên là khi dịch Covid-19 đã quay trở lại Việt Nam. Anh em ra đường nhớ đeo khẩu trang và rửa tay nha. Nhất là mấy anh em đang ở Đà Nẵng và các khu vực lân cận, tuân thủ lệnh giãn cách xã hội nha. Và đừng quên khung giờ 18 giờ thứ hai, thứ tư, thứ sáu mỗi tuần để đón chờ video mới của tụi mình. Nếu thấy video này hay và bổ ích, đừng quên nhấn like, share cũng như subscribe cho kênh Mi Game để bọn mình có động lực làm nhiều video hơn nữa cho anh em. Chứ trên gió mệt lắm mà mấy ông không ủng hộ thì mai mốt có kêu tôi làm, tôi cũng kệ đấy ạ. Vâng, và sau đây tôi sẽ đọc 5 comment xàm nhất của anh em trên kênh. Anh yêu em như cây thiếu nắng, có em rồi, nắng chết mẹ nó cả cây. Phan Như Bình, anh thích em. Khôi xạo lìn đẹp trai nhất Vịnh Bắc Bộ. Gương kia ngựa ở trên tường, anh cho em hỏi có mắc quần hay không. Em yêu bạn Yến, lớp 7/6. Anh em nào muốn lên TV thì cứ tích cực comment nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.